các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Các bạn có thấy là hôm nay mình có một cái miếng dưa hấu thật là dễ thương nè các bạn. Thì cái miếng này rất là dễ móc luôn, mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể. Mình hy vọng các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi tỏi dưa hấu này ha. Các bạn thấy nó rất là cute. Cái chỗ này là chúng ta sẽ cột bằng cái dây len luôn nè các bạn, rất là dễ thương. Thì mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi tỏi này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc cái mẫu túi tỏi này nha. Với cái mẫu túi tỏi này thì các bạn sẽ chuẩn bị len sợi tự do nha. Ở đây là mình sẽ móc len miêu cotton nha các bạn, cùng 125g, cỡ len là 2mm đó. Mình sẽ phối 3 màu. Phần thịt của quả dưa hấu thì mình sẽ chọn màu đỏ. Màu đỏ này mình chọn màu đỏ tươi này các bạn, mình chọn màu số 10 nha. Còn màu trắng này thì mình chọn màu số 03, màu trắng tinh á. Còn màu xanh này nè, màu xanh đậm á, thì mình sẽ lấy màu 56. Còn cái túi tiếp theo mình sẽ lấy cái màu này nha các bạn, màu 55 nè. Và kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc hai đầu số 34. Mình sẽ móc đầu số 4 nha. Các bạn chuẩn bị cho mình thêm một cái ít len màu đen này nè, để mà mình khâu cái phần hạt á các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình một hạt đúc gỗ nếu mà các bạn có ha, còn không có cũng không sao hết nha. Chuẩn bị thêm cho mình cái cắt len cũng như là kim khâu len. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái màu đỏ ra ha, để chúng ta tạo một cái vòng tròn nè. Đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 2 mũi móc xích. Các bạn sẽ móc vào cái vòng tròn này 13 mũi móc kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Sau đó các bạn sẽ kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích trước đi. Sau đó là các bạn sẽ canh chỉnh cái này cho nó phẳng ra ha, và kéo cho nó khít lại. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ hai với 2 mũi móc xích. Hồi nãy được 1 rồi đó, giờ 2 nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân móc thứ hai 2 mũi móc kép cùng một chân, và làm lần lượt tất cả 13 chân móc. Mỗi chân móc là 2 mũi móc kép đến cuối hàng nha các bạn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và chân móc đầu tiên. Và bây giờ các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích đi. Và các bạn cũng sẽ canh chỉnh lại. Có một số bạn sẽ móc được cái vòng tròn nó phẳng á các bạn. Còn mình ưa móc cái nó cụp lại lắm, cho nên là mình phải canh chỉnh cái mũi móc làm sao mà cho nó phẳng ra nè. Có một số bạn móc cái phần chớp nón á, nó bị ngang á. Mình không biết làm sao nữa, tại vì lúc đầu là mình cũng có một đợt mình làm nó ngang á các bạn, rồi sau này thì nó cứ cụp xuống cho nên nhiều khi móc mấy cái này cũng khó khăn hơn các bạn á. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích nha. Chúng ta sẽ móc hàng móc thứ ba, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc 1 kép. Chân móc thứ hai 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân móc thứ ba 1 kép. Chân móc thứ tư 2 mũi móc kép cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng nè, 1 kép tới 2 kép, 1 kép đến 2 kép ha, móc đến cuối hàng luôn. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ ba nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên và kết hàng. Các bạn móc lên một mũi xích ha, kéo và cắt len. Rồi bây giờ các bạn cũng sẽ canh chỉnh lại cho mình cho nó phẳng, cho nó đẹp nha. Các bạn sẽ lấy cái len màu trắng. Bây giờ các bạn sẽ nẹp cái len màu trắng này vô cái chân móc mũi dời khi mà mình cắt len á. Rồi các bạn sẽ kéo cái len màu trắng này qua, móc lên cho mình 2 mũi móc xích ha. Rồi các bạn quấn len, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên á, nẹp 2 cọng len này vô luôn ha.
các bạn thực hiện cho mình 1 mũi nửa kép, rồi kéo cho nó chặt lại ha. Chân móc thứ hai 1 mũi nửa kép, chân móc thứ ba các bạn sẽ móc 2 mũi nửa kép cùng một chân, rồi lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn nè, 1 1 2, nhưng mà chúng ta sẽ móc mũi nửa kép ha. 1 mũi, chân móc kế tiếp 1 mũi, chân móc kế bên này 2 mũi nửa kép cùng một chân, 1 1 2 đến cuối hàng luôn nha các bạn. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi xích kéo và cắt len, rồi các bạn cũng rút lại cho mình. Sau đó là các bạn cũng canh chỉnh cho nó đều cái mũi móc lại ha. Nè, cái chỗ này nè mình cắt bỏ đi. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu xanh ra để chúng ta tạo cái phần vỏ nha. Và bây giờ các bạn cũng sẽ đâm kim cho mình vô cái chân móc mũi dời á, rồi các bạn kéo cái len màu xanh này qua, móc lên cho mình 2 mũi móc xích nha. Các bạn cũng nẹp cái len màu trắng với len màu xanh vô trong mũi móc, móc vào cái chân móc đầu tiên này 1 mũi móc kép, chân móc thứ hai nè 1 mũi móc kép, chân móc thứ ba 1 mũi móc kép, chân móc thứ tư 2 mũi móc kép cùng một chân, rồi các bạn cắt bỏ cái len thừa này đi. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng cho mình luôn ha. 3 lần 1 kép và 1 lần 2 kép, 1 2 3, và cái chân bên cạnh này là 2 kép. Một cụm như vậy chúng ta gồm 4 mũi móc. 3 mũi đầu tiên sẽ là mỗi mũi 1 kép, mũi thứ tư sẽ là 2 kép cùng một chân. Các bạn sẽ móc như thế đến cuối hàng luôn ha. Móc đến cuối hàng các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này ha. Các bạn kéo len lên, chúng ta sẽ cắt len, rồi các bạn sẽ kéo cái này lại nè. Sau đó là các bạn sẽ xỏ qua cái kim khâu len nha. Và bây giờ các bạn sẽ đưa cái len này vô cái chân móc đầu tiên này nè. Rồi sau đó các bạn sẽ đâm kim lên cái chân móc ở phía dưới nó đây, nửa cái chân móc như thế này nè. Rồi các bạn sẽ dạch ra ở phía dưới này để các bạn sẽ giấu cái phần len này đi luôn ha. Rồi chúng ta sẽ cắt len, các bạn giấu cho mình cái cọng màu đỏ này luôn nha. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái cọng len màu đen ra và chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt ở phía dưới này nha. Nút thắt giống như kim chỉ á các bạn. Rồi các bạn sẽ đưa cái này vô nè, chúng ta sẽ luồn cái cọng màu đen vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm 6 cái hạt ha, nếu mà các bạn thích. Còn nếu mà chúng ta không muốn làm hạt thì muốn dưa hấu không hạt thì chúng ta không cần làm ha. Bên đây 3 hạt và bên đây 3 hạt nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim nè. Đây, ở phía trên này trước đi các bạn. Rồi các bạn sẽ đâm kim xuống phía dưới này. Rồi bên phía bên cạnh này các bạn đâm kim xuống đây. Bên đây chúng ta sẽ đưa nó xuống đây. Rồi đâm kim ở dưới này đi các bạn nè, cho nó xuống dưới này. Rồi bên đây các bạn đưa qua đây. Đây các bạn nè, nếu mà cái này nó trống trống á, các bạn thấy nó trống trống á, các bạn
cho thêm một hạt nữa chỗ này cũng được ha. Nè, ví dụ như ở cái điểm các bạn đưa nó vô phía bên trong cái cọng len đó, cho nó giữ lại được. Đó, chúng ta cho nó một cái nhỏ đó nữa. Đây, rồi bây giờ bên đây thì các bạn sẽ làm cái phần đối diện qua, làm từng cái vậy đó, rồi các bạn làm vòng vòng ha. Bên đây cũng ở hàng dưới này là 6, ở hàng đây là 3, và ở hàng đây là 3, rồi mình sẽ gặp lại nhau nha. Khi làm xong á, các bạn sẽ đưa cái cọng len màu đen này nè vô trong cái mũi móc. Nhớ để ý ở phía trên nha các bạn. Nhiều khi mình đâm kim cái nó lên phía trên mà mình không hay á. Và bây giờ các bạn cắt len đi. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần dây trước nha. Dây màu đỏ các bạn làm cho mình 125 đến 130 ha. Nè, mình được cái phơm túi này nè. Bây giờ lấy cái cọng len màu đỏ ra để mà chúng ta móc. Đây, các bạn sẽ tạo cho mình dây móc xích nha. Bây giờ chúng ta sẽ chừa ra một cái đoạn len này đi. Rồi các bạn tạo cái nút thắt. Xong các bạn móc lên 125 đến 130 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mình đã móc được 130 móc xích rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ kéo ra một cái đoạn len ha. Và chúng ta sẽ cắt len. Và bây giờ các bạn sẽ xỏ len này qua kim khâu len luôn ha. Các bạn xỏ một lần 2 cọng cũng được, mà hoặc là các bạn sẽ xỏ lần cọng cũng được ha, tùy theo cái kim của các bạn á. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim ngay chính giữa cái chỗ này nè, và các bạn sẽ kéo 2 cọng này xuống phía dưới nha. Rồi sau đó là các bạn sẽ tạo cho mình, buộc lại cho mình như thế này nè. Đó, để tạo một cái cục á các bạn. Rồi tạo thêm cho mình lần nữa ha. Rồi sau đó là các bạn sẽ cắt cái 2 cọng này đi. Coi như là chúng ta đã cố định được ở phía dưới này rồi nè. Đó, nó không có bị chạy đi á các bạn. Tại mình quẩy mình để tỏi vô đây không mà. Hoặc là mình quẩy cái cho bé thời trang vậy thôi. Bé dưa hấu nào mà thích cái này á, thì mình quẩy như vậy á cho nó dễ ha. Rồi bây giờ sẵn tiện đây các bạn sẽ có cái hạt gỗ nè, các bạn kéo qua luôn đi, đâm kim vô cái hạt gỗ này. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim gì nè, rồi các bạn kéo qua. Đó, vậy là xong. Rồi chúng ta sẽ đưa nó xuống phía dưới. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt cho mình một cái đoạn len màu xanh, cắt ra dài dài xíu đi các bạn, để mình khâu vô nè. Rồi bây giờ các bạn cũng tạo cho mình một cái nút thắt ở phía dưới ha. Bây giờ các bạn sẽ đếm cho mình nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ở đây là có 7 nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 là điểm này phải không? Đây, như vậy thì các bạn sẽ chỏ cái cọng len này đi tới cái điểm này luôn. Và các bạn chừa cái lỗ này là tùy các bạn nha. Nè, các bạn muốn 8 cũng được nữa, muốn 8 cho nó đẹp thì chúng ta sẽ làm 8 nha. Rồi bây giờ các bạn lấy 8 luôn đi, các bạn sẽ đâm kim xuống phía dưới này nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim lên phía trên, nhưng mà các bạn lấy nửa cái thân này thôi, nửa cái chân móc ở phía trên thôi. Rồi chúng ta đã được một điểm đầu tiên rồi đó. Rồi cái điểm thứ hai này các bạn sẽ đâm kim từ ở phía dưới lên nha, lên nửa chân móc ở bên đây, các bạn kéo len qua. Tiếp đến ở chân kế tiếp các bạn kéo len qua, ở dưới là nguyên chân móc, ở trên là nửa chân móc, các bạn kéo. Làm như vậy xung quanh tới cuối hàng luôn ha, xung quanh đến cuối cái điểm này đi, rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Đây các bạn,
ở cái điểm cuối nè, các bạn cũng sẽ đâm kim cho mình ở cái vị trí cuối luôn nha. Sau đó là các bạn sẽ đưa cái cọng len này xuống gì nè, đó các bạn đưa xuống vậy ha, để cho nó cố định lại. Bây giờ chúng ta sẽ đưa nó vào trong cái mũi móc ở phía trên luôn đi cũng được nữa nè các bạn. Rồi đưa nó xuống phía dưới này, và các bạn cắt cái len này đi. Rồi khi mà các bạn làm cái túi cho bé trai á, thì chúng ta làm đơn giản gì thôi, và chúng ta sẽ gài may cái nút bóp ở đây cũng được nữa. Còn nếu mà các bạn muốn cái bé gái mà muốn làm cái nơ cột này nè, thì chúng ta sẽ, đây mình hướng dẫn cho các bạn nè, các bạn cắt ra cho mình 2 cọng len màu xanh đi. Đây, các bạn đâm kim vào cái chân móc ở chính giữa này nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ cột nó lại ha. Các bạn chừa ra cái cọng này cho nó dễ dàng mà giấu vào trong cái mũi móc ha. Đó. Sau đó là các bạn sẽ giấu cái cọng len này vào trong cái mũi móc. Mình cột thắt nó lại một cái rồi mình giấu nha. Rồi. Sau đó là các bạn sẽ cắt bên đây. Và bên đối diện các bạn cũng sẽ làm tương tự ha. Bên đối diện nè, các bạn đưa cái cọng len nó vô đây đi, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cột lại. Và bây giờ chúng ta đã có 2 cọng len như thế này rồi nè. Các bạn chỉ cần cột lại và chúng ta sẽ tạo cái nơ ha. Đó, tạo cái nơ dễ cưng. Rồi đó các bạn. Nè, chúng ta canh chỉnh nó lại ha. Rồi như vậy đây chúng ta đã hoàn thành rồi đó. Siêu dễ luôn đúng không các bạn? Làm này vừa nhanh mà vừa dễ thương nữa. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi tỏi này ha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi tỏi này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.